Trong cái thời đại ai nấy đều ăn không đủ no, mặc không đủ ấm này, nhà người ta ngày nào cũng củ cải rau xanh. Còn nhà Tô Đại Cường thì bữa nào cũng cá thịt linh đình. Còn cõng theo một sò thịt đầy ắp, đem sang biếu nhà vợ. Anh rể về rồi ạ. Thịt mang qua hết rồi chứ? Đều mang qua hết rồi, bên bố mẹ mọi chuyện đều ổn. Bảo em cứ yên tâm ở lại đây. Thục Nhã, trưa nay ăn sủi cảo thấy sao? Bên nhà cũ nói muốn ăn sủi cảo. Tô Đại Cường cũng thấy hơi thèm rồi. Vậy chúng ta gói sủi cảo đi. Em đi nhào bột cho nở ngay đây. Mọi người cứ tiếp tục làm áo bông đi, làm xong sớm còn gửi bưu điện cho học võ. Nhào bột trộn nhân cứ để anh. Anh rể, anh làm được không đó? Đừng có làm hỏng hết bột với thịt đấy nhé. Cô xem thường ai vậy? Từ khi chị cả của cô ra đi, ba đứa nhỏ chẳng đứa nào bị anh để đói cả. Trưa nay cô cứ đợi mà ăn thôi, đảm bảo thơm nước mũi cho mà xem. Anh rể là nhất rồi. Tô Đại Cường nhào bột trước cho nở, rồi thái 2 cân thịt lợn rừng băm làm nhân. Tô Huyền Huyền đi học về buổi trưa, nhìn thấy sủi cảo trong bếp, phấn khích reo hò, cha ơi, con vui quá đi mất. Hóa ra không phải Tết cũng được ăn sủi cảo à? Tất nhiên là được rồi, trước đây một mình cha bận không xuể. Giờ thì tốt rồi, có tiểu gì của con giúp đỡ, sau này chúng ta ngày nào cũng ăn sủi cảo đều được. Nhưng đợi chị dâu hai ở cữ xong, tiểu gì vẫn phải về nhà bà ngoại mà. Vậy thì không để tiểu gì con đi nữa. Huyền Huyền, để tiểu gì làm mẹ con nhé. Cha, thật sự được sao à? Con thích tiểu gì lắm. Cha cũng không biết tiểu gì con có đồng ý không? Hay con thương lượng với dì ấy đi. Tiểu gì ơi, dì làm mẹ con được không? Đừng có quậy, dì đang luộc sủi cảo. Đợi chúng ta ăn xong bữa trưa rồi nói. Ăn xong bữa trưa, Tô Huyền Huyền đi học, Lưu Quyên và Lâm Thục Nhã tiếp tục làm áo bông. Tô Đại Cường rảnh rỗi nên định lên núi dạo một vòng. Trên đám dây leo ở sườn núi cách đó không xa, có từng quả màu đỏ, là của mướp rừng, đây đúng là đồ tốt. Vừa hay hái về cho cả nhà nếm thử. Tô Đại Cường đi tới, dưới sườn núi cách đó không xa, bắt đầu hái 10 mấy của mướp rừng ở dưới thấp. Hái xong rồi, Tô Đại Cường chỉ có thể nhìn những của ở trên cao, mà thở dài vì không với tới được. Chỗ này cũng không đủ ăn, nếu không gian có thể lấy đồ từ xa thì tốt rồi. Tô Đại Cường đặt tay lên dây leo, thử nói một tiếng thu. Một cảnh tượng kỳ diệu đã xảy ra, cả một dải dây leo cùng với toàn bộ mướp rừng biến mất không tăm hơi. Thế này chẳng phải khởi sắc rồi sao? Không gian thần mộc của Nhiên không làm mình thất vọng. Có được chức năng lấy đồ từ xa này là có thể kiếm được con mồi vô tận rồi. Sau khi bình tĩnh lại, Tô Đại Cường đi về phía cái hang động mà ông từng cất giấu kho báu. Ông định tận dụng cái hang động đó để làm căn cứ nuôi heo rừng. Trên đường đi, Tô Đại Cường đối với đám gà rừng trên cây dọc đường cũng không bỏ qua, chỉ cần nhìn thấy là đều bị ông thu vào không gian. Khi ông đi tới hang động, trong không gian đã có thêm 10 mấy con gà rừng, lại lấy ra một lượng lớn nấm rừng đặt trong hang, lại chất thêm không ít đá ở cửa hang, chỉ để lại một khe hở, vừa đủ cho một con heo rừng trưởng thành đi qua. Sau khi bố trí xong căn cứ nuôi heo rừng, Tô Đại Cường ngân nga giai điệu xuống núi. Khi về đến nhà trời đã sập tối. Lưu Quyên cũng đã nấu cơm xong, đang đứng ở cổng sân ngóng trông, giống hệt như một người vợ đợi chồng về nhà. Anh rể, em thấy Gùi không có ở nhà là biết anh lại lên núi rồi. Mệt không? Đến không mệt? Huyền Huyền đâu? Vẫn chưa đi học về sao? Ở trong trái tay đấy. Nữu Nữu dậy rồi, nó vào trong xem cháu gái rồi. Xem tôi mang gì về cho mọi người này. Là của Bát Nguyệt Trác. Sao anh hái được nhiều thế này? Phen này Uyển Uyển tha hồ mà lên rồi. Dưới này còn đồ tốt nữa. Tô Đại Cường nhặt hết của Bát Nguyệt Trác ra, lộ ra 4 con gà rừng bị buộc bên trong. Là gà rừng kìa anh rể. Anh bắt kiểu gì hay vậy? Lần trước là lợn rừng. Là do may mắn thôi, nhặt được một con. Bị thương, chẳng lẽ mấy con gà này cũng là nhặt được? Tại hạ tự có diệu kế, nói ra cô cũng chẳng học được đâu. Anh rể giỏi thật đấy. Dưới này còn có nấm rừng, tối nay hầm canh gà nấm cho cả nhà. Em đến để chăm đẻ. Mà cứ đà này, Thục Nhã có béo lên không thì em không chắc, chứ em là chắc chắn tăng cân rồi. Tối qua thì ăn thịt kho, trưa nay lại ăn sủi cảo, tôi đến anh rể còn hầm canh gà. Đúng là cuộc sống thần tiên mà. Địa chủ giàu có ngày xưa. Em là cũng chẳng dám ăn thế này. Chẳng mấy chốc cơm đã xong. Thịt kho hầm đậu cốc, ăn một miếng béo ngậy cả mồm. Bác ơi, Tiểu Khang đến này. Ăn con chưa? Làm một miếng ở chỗ bác đi. Thôi bác ạ, hôm nay bà nội với mẹ cháu gói sủi cảo.
Ông nội bảo cháu mang sang một bát ạ. Khoan hãy đi đã, để bác múc cho bát thức ăn. Không cần đâu bác. Ăn sủi cảo không cần thức ăn đâu. Cháu đi đây ạ. Đừng chạy, ăn thịt đi, cầm về cho ông bà nội cháu ăn. Đâu công bác phải mang sang. Tô Đại Cường quay người vào bếp, múc đầy một bát thịt kho hầm đậu cốc. Cháu cảm ơn bác ạ. Được rồi, con về đi. Trời sắp tối mịt rồi, con chú ý nhìn đường dưới chân chút. Vừa ăn cơm xong, tiểu đội trưởng lại ghé qua. Anh Đại Cường, cả nhà anh mấy ngày nay không đi làm rồi. Đội trưởng bảo tôi qua xem thử. Có phải trong nhà có chuyện gì không? Không có chuyện gì lớn đâu. Tiểu đội trưởng à, vợ thằng học võ nhà tôi chẳng phải mới sinh sao? Học võ lại không có nhà. Làm cha như tôi phải lo lắng cho nó một chút. Học võ ở trong quân đội bảo vệ tổ quốc. Anh Đại Cường làm vậy là đúng rồi. Còn vợ chồng Học Văn thì sao? Thật ra có thể để Lưu Nhị Nha chăm sóc Lâm Thục Nhã, để anh và Học Văn đi làm. Vốn dĩ điểm công của hai vợ chồng họ đã không nhiều. Cứ đà này thì sau vụ thu hoạch không chia được bao nhiêu lương thực đâu. Chồng của Lâm Thục Nhã là sĩ quan. Ở cữ thì không có vấn đề gì. Sắp xếp một người chuyên chăm sóc cũng chẳng sao. Nhưng cũng không đến mức cả nhà đều không đi làm chứ. Vợ chồng thằng cả chẳng trông mong gì được. Bảo nó nấu cơm cho Thục Nhã vài ngày mà nó đã quăng bát đĩa. Sớm muộn gì tôi mắng vài câu mà nó còn hầm hừ không phục. Rồi dắt luôn con cái về nhà ngoại rồi. Thằng con vô dụng của tôi không biết dạy bảo. Cái đồ đàn bà không hiểu chuyện đó mà còn đi theo luôn rồi. Con lớn rồi cha không quản. Lần này tôi quá thất vọng rồi. Chúng muốn đi thì cứ đi đi. Đợi chúng nó về, tôi sẽ cho chúng ra ở riêng. Về già cũng chẳng trông mong gì vợ chồng Học Văn nuôi dưỡng. Thật sự là không ra thể thống gì. Anh Đại Cường, chờ chúng nó về, đội sản xuất sẽ tìm chúng nói chuyện. Làm phiền đội quá. Anh Đại Cường, chuyện này không trách anh, chị dâu mất sớm. Anh vừa làm cha vừa làm mẹ, nuôi nấng đám trẻ khôn lớn đã đủ vất vả lắm rồi. Trong nhà không có mẹ chồng, anh lại là người ít nói. Không có ai dạy bảo quy củ cho Lưu Nhị Nha đi làm. Con trẻ mà tính tình lại hay so bì, hiếu thắng. Xã viên nữ trong làng gần như nó đã cãi nhau hết lượt rồi. Không có chút ý thức đoàn kết nào. Giờ lại thêm tội không hiếu thảo với cha mẹ chồng. Lần này đại đội không định nhắc nhở nó đâu. Lần này anh Đại Cường không được bao che nữa đâu đấy. Đội trưởng Tô Học Văn và Lưu Nhị Nha phá hoại đoàn kết, bôi nhọ tập thể. Tôi nhất định không bao che, kiên quyết ủng hộ công việc của đại đội. Sau khi Tô Đại Cường tiến đội trưởng đi, liền bắt đầu làm thịt gà rừng ngoài sân. Nhà họ Tô ai nấy đều đợi uống canh gà. Nhà họ Lưu lúc này lại loạn như cào cào. Ta chỉ muốn xin bố chồng phiếu vải mua quần áo, nhưng lại bị bố chồng đuổi về nhà đẻ. Chỉ vì là kẻ tiếp tế em trai mù quáng, không chỉ ham ăn lời làm, thản nhiên tiêu tiền lương của chú em, mà còn muốn lấy tiền lương đó để cưới vợ cho em trai mình. Chị chẳng bảo ông nội bảo căn sẽ mang quà sang xin lỗi, rồi đón mọi người về sao? Em đã ở trong chuồng bò 3 ngày rồi. Người ngợm toàn mùi, phân bò, với cả người yêu em muốn may áo mới. Bao giờ chị mới đưa phiếu vải cho em? Chị làm sao mà biết được tại sao chứ? Trước đây hễ chị giận mà dẫn con về, là bố chồng chị đều mang quà sang đón cháu đích tôn của ông ấy về. Ai mà biết lần này bị làm sao nữa. Lưu Nhị Nha cũng muốn về nhà. Điều kiện nhà đẻ chẳng bằng một góc nhà chồng. Ngày nào cũng phải ăn bánh ngô nghẹn bứa cổ. Thế thì em mặc kệ. Tóm lại là em không ngủ chuồng bò nữa đâu. Đến cái chăn còn chẳng có. Tối nào em cũng phải ngủ trong đống rơm. Có ngủ thì cũng không thể để mình em ngủ được. Anh cả với anh hai phải thay phiên với em chứ. Dựa vào cái gì chứ? Là người yêu chú muốn áo mới, là chú muốn cưới vợ, liên quan gì đến bọn tôi? Chị dâu nói đúng đấy. Tôi nói cho chú biết nhé chú ba, đừng có mà tính toán lên đầu bọn tôi. Cho dù anh hai chú có đi ngủ chuồng bò, thì tôi với con cũng không đi đâu. Trong nhà vẫn chẳng có giường cho chú ngủ đâu. Anh cả với anh hai chú luân phiên ngủ chuồng bò, thì chú cũng chẳng lẽ lại luân phiên ngủ với tôi và chị dâu? Hai cô con dâu nhà họ Lưu đều là hạng không vừa đâu. Nói cái giọng khốn nạn gì thế, không sợ người ta cười cho à? Nhị Nha, hay là chúng ta cứ về đi. Mấy đứa em cô sẽ nhìn chúng ta thế nào đây? Nếu cô cứ thế mà về, thì tiền thách cưới cho em trai cô tính sao đây? Học Văn, ngày mai anh về nhà một chuyến đi. Con gái nhà họ Lưu chúng tôi gả đi không phải bát nước hắt đi. Nó chịu uất ức ở nhà chồng. Chúng tôi ít nhất cũng phải biết lý do tại sao chứ. Lão Lưu vẫn muốn nắm thế chủ động trong chuyện này. Tô Đại Cường thương hai đứa cháu nội thế nào, trong lòng lão Lưu hiểu rất rõ.
Lão nghĩ Tô Đại Cường chỉ đang cố gồng thôi. Được rồi, sáng mai anh về ngay đây. Sáng sớm hôm sau, Tô Học Văn ngay cả bữa sáng cũng chưa ăn, đã vội vàng chạy về nhà. Lúc về đến nơi, nhà họ Tô đang ăn sáng. Cảnh tượng trước mắt khiến Tô Học Văn tức đến ngửa răng. Con ở nhà bố vợ thì ăn cám nước rau, ở nhà lại được ăn thịt kho với canh gà. Người nhà ăn thì cũng thôi đi, tại sao Tiểu Dì cũng ở đây? Học Văn về rồi à, mau ngồi đi. Để dì đi múc canh gà cho con. Trông đúng là giống một gia đình 3 người nhỉ. Cha, có phải cha nên cho con một lời giải thích không? Tao còn phải giải thích cái gì với mày? Thừa lúc cả nhà con không có ở đây, mọi người hết ăn thịt rồi lại ăn gà. Cha làm vậy là không coi chúng con là người nhà rồi. Còn nữa, tại sao Tiểu Dì lại ở đây? Có phải hai người lén lút chung sống với nhau rồi không? Trước đây con đã nói chưa nhỉ? Mẹ dù sao cũng đã mất bao nhiêu năm rồi. Cha muốn lấy vợ con không cản, nhưng người đó không thể là Tiểu Dì. Chúng ta là họ hàng, dì ấy là em gái ruột của mẹ con. Cha làm thế dân làng sẽ bàn ra tán vào đấy. Cha không nghĩ cho con thì cũng phải vì em gái và hai đứa cháu nội mà suy nghĩ một chút chứ. Trong nhà xảy ra chuyện mất mặt thế này, em muốn lớn lên còn gả cho ai được nữa. Hai đứa cháu nội của cha biết ngẩng mặt lên với ai, sau này làm sao mà lấy được vợ đây? Học Văn, không phải như con nghĩ đâu. Dì qua đây để chăm sóc Thục Nhã ở Cữ thôi mà. Chăm sóc ở Cữ? Đúng là tiểu thư tư bản có khác nhỉ. Đẻ con mà còn phải có người hầu hạ riêng nữa hả cha? Trước đây cha ghét Lâm Thục Nhã nhất còn gì. Giờ vì muốn rước Tiểu Dì vào cửa, cái cớ gì mà cha chẳng nghĩ ra được. Học Văn, mày lại đây. Tô Học Văn tưởng Tô Đại Cường cũng sợ tiếng động quá lớn, sợ hàng xóm láng giềng nghe thấy chuyện cười nên ghé đầu lại gần một chút. Tô Đại Cường giơ tay tát cho một cái nảy lửa. Tô Học Văn quay cuồng một vòng tại chỗ, rồi ngã nhào xuống đất. Mày cũng biết xấu hổ à? Anh rể, Học Văn cũng là người làm cha rồi, không thể tùy tiện đánh con như thế. Loại xúc sinh này không đánh là không chừa được. Cha làm được mà không cho con nói sao? Mới thấy đã khóc rồi à? Tao vẫn còn đánh mày quá ít đấy. Tô Học Văn, cha mày từ trước đến nay dám làm dám chịu. Có là có, không là không. Với cái loại mày tao không thèm nói dối. Tao quả thật có ý định rước Tiểu Dì mày vào cửa, nhưng không phải bây giờ. Hiện tại tao với Tiểu Dì mày vẫn hoàn toàn trong sạch. Thôi nói về mục đích mày vác mặt về đây đi. Tại sao Bảo Căn với Bảo Châu không về cùng mày? Cha, Bảo Căn với Bảo Châu cũng muốn về lắm, ngày nào cũng khóc đòi ông nội, nhưng nhà họ Lưu không đồng ý. Con cái nhà người ta chịu uất ức ở nhà mình, nhà mình cũng phải cho người ta một lời giải thích chứ. Con thấy hay là thế này, cha qua nhà nhị nha một chuyến, vốn cũng chẳng có chuyện gì to tát, ngồi lại nói rõ với nhau là xong thôi mà. Mày nói thật đi, là ý của mày hay ý của bố mẹ vợ mày? Mày nghĩ tao cần phải đưa cho nhà họ Lưu một lời giải thích thế nào? Mày thử sờ tay lên ngực mà nói xem, từ lúc Lưu nhị nha gả vào đây cho đến giờ, tao có bao giờ làm khó nó không? Nó đi làm đồng thì kén cá chọn canh, lười biếng, hay làm trò mà mãi ngày kiếm được có 5, 6 điểm công. Tao có bao giờ khắt khe với nó không? Hai đứa nhỏ thì dùng hết bao nhiêu đồ đâu. Thế mà nó đem hầu hết tiền bạc, đem phiếu về tuôn cho nhà đẻ hết. Mặc dù trong lòng tôi không vui, nhưng tôi có làm gì để chuyện trở nên khó coi không? Tô Học Văn, anh cứ đi khắp làng mà xem, có con dâu nhà ai như con Lưu nhị nha mà sống sung sướng được như thế không? Lần này tại sao tôi lại nổi giận như vậy? Đó là bởi vì các người quá vô lương tâm. Tại sao các người lại có gan lời chảy thây như thế? Chẳng phải là vì cậy vào số tiền của thằng học võ gửi về sao? Các người tiêu tiền của người ta một cách thản nhiên. Lúc vợ người ta sinh con ở Cữ, Lưu nhị nha có nên nấu cơm cho người ta không? Có nên giúp đỡ người ta một tay không? Nếu không phải nó đứng ở giữa sân mắng Thục Nhã thì tôi thèm nói nó chắc. Tô Đại Cường nói câu nào cũng chỉ lý. Tô Học Văn á khẩu, cha, hay là cha qua đó một chuyến đi. Lưu nhị nha thì cha có thể mặc kệ, nhưng ít nhất cũng phải đón hai đứa cháu nội về chứ. Tụi nó ăn không quen đồ nhà họ Lưu, mấy ngày nay mặt mũi gầy rộc đi rồi. Tôi đi làm cái gì? Nếu tôi đoán không lầm, thằng ba nhà họ Lưu là Lưu Kim Lương sắp cưới vợ rồi nhỉ? Sao cha lại biết à? Tôi biết bằng cách nào không quan trọng. Anh nghĩ xem, số tiền này nhà họ Tô mình phải bỏ ra à? Không nên đâu ạ. Trước kia nhị nha chỉ nói là đối tượng của Lưu Kim Lương muốn có quần áo mới, nhà họ không có phiếu vải, nên muốn xin nhà mình ít phiếu vải mang qua đó. Con thấy cũng không phải việc gì to tát, nên lúc đó đã gật đầu đồng ý. Nhưng sau khi đến nhà họ Lưu, con mới biết là họ tính toán cái gì. Nó muốn nhà mình bỏ tiền cho nhà họ Lưu cưới vợ. Trên đời làm gì có cái đạo lý đó. Tiền của nhà mình con phải để dành xây nhà cho Bảo Căn và Bảo Châu, rồi còn cưới vợ cho tụi nó. Anh chỉ nói đúng được một nửa thôi. Tiền nhà họ Tô không thể đưa cho nhà họ Lưu cưới vợ, nhưng anh cũng đừng có mà tơ tưởng đến nó. Tôi đã nói với Thục Nhã rồi.
Tiền của thằng học võ từ nay về sau nó tự giữ, dùng để lo chi phí sinh hoạt cho hai mẹ con nó. Hai đứa con trai anh có cưới được vợ hay không thì phải xem bản lĩnh của người làm cha như anh tích cóp được bao nhiêu gia sản cho chúng. Cũng phải xem bản thân chúng có chí tiến thủ hay không. Thế sao mà được chứ? Cha, giờ chúng ta còn chưa chia nhà, tiền bạc. Sao có thể để cho Lâm Thục Nhã quản được? Bản thân Thục Nhã không có cái gan đó đâu. Cha, có phải chú hai gửi điện báo nói gì với cha rồi không? Anh la lối cái gì, không liên quan đến học võ đâu. Đây là quyết định của chính tôi. Hai anh em các anh đều đã cưới vợ sinh con cả rồi. Cái nhà này sớm muộn gì cũng phải chia thôi. Tiền của học võ cứ ở trong tay tôi ngày nào thì anh ngày đó vẫn không khôn lớn nổi. Năm nay anh đã 24 tuổi rồi, con cũng đã sinh được 2 đứa rồi. Không thể nào cả đời cứ trông chờ vào tiền của em trai mà sống chứ. Anh về đi, nói với bố mẹ vợ của anh là nhà không có phiếu vải thì ra chợ đen mà mua vải giá cao. Phiếu vải nhà mình dùng hết để mua tạ cho nữ rồi. Thật sự không còn dư phiếu vải nào cho họ đâu. Tô Học Vân không ăn sáng ở nhà mà thẫn thờ đi trên đường quay về thôn Tôn Lưu. Cái tác của ông già hôm nay và cả những lời ông nói với anh ta đã gây ra cú sốc quá lớn đối với anh ta. Vào những năm 80 thiếu thốn vật chất, cô con dâu cả luôn mang đồ trong nhà về nhà đẻ. Là cha chồng, Tô Đại Cường lần nào cũng nhắm mắt làm ngơ. Nhưng lần này ngay cả việc em trai nhà đẻ kết hôn cũng muốn bắt Tô Đại Cường phải trả tiền. Bên thông gia nói sao rồi? Khi nào thì qua đây? Con thấy hôm nay chắc họ chưa tới đâu. Dù sao thì mua quà cáp cũng cần thời gian mà. Lần này lại để con nhị nha ở nhà đẻ lâu như vậy. Không thể cứ thế mà bỏ qua được. Nếu ông nội Bảo Căn có tới mà không thể hiện được thành ý của mình thì chắc chắn không được để nhị nha quay về. Anh rể, anh đã nói với chú Tô về việc em muốn lấy phiếu vải nhất chưa? Cha ơi, con nhớ ông nội, con muốn về nhà. Cả nhà mỗi người một ý. Đứa con trai cũng đòi gặp ông nội. Tô Học Văn nghe mà nhức cả đầu. Đừng ồn nữa, ai bảo cha tôi sẽ tới chứ? Nhị nha, dọn dẹp chút rồi dẫn mấy đứa trẻ theo tôi về nhà. Ông thông gia thật sự không đến sao? Lẽ nào ông ấy không nhớ mấy đứa cháu nội bảo bối sao? Lưu Lão thì nhíu mày. Nếu ông thông gia thật sự không đến thì mấy ngày nay chẳng phải chúng ta ngủ chuồng bò vô ích sao? Ông ấy không đến sao mà được chứ? Còn quần áo mới cho người yêu của con thì sao? Nhà em cũng không có phiếu vải. Thực sự không giúp gì được cho anh đâu. Em thấy anh hay là ra chợ đen dạo xem sao. Vậy ở đó không cần dùng phiếu. Làm sao có chuyện đó được? Bưu kiện học võ gửi tháng trước, hôm nay em đã xem rồi. Rõ ràng bên trong có phiếu vải mà. Cô còn dám nói thế à? Lâm Thục Nhã sinh con, trong nhà không có tạ lót. Cô ấy hỏi mượn cô nhưng cô có cho mượn đâu chứ? Dù có không coi trọng cô ấy, không thích cháu gái thế nào, cũng không thể để nó ngâm trong đống phân tiểu được. Cha đã đi lên công xã một chuyến, tiêu sạch tất cả phiếu vải rồi. Vải bông mới đấy, nên xanh hoa trắng, đều bị cắt thành từng miếng làm tạ lót hết rồi. Tôi không quan tâm, cô đã hứa với tôi thì phải giữ lời. Không có phiếu vải thì cô ra chợ đen mà mua cho tôi. Em lấy đâu ra tiền mà mua vải cho anh? Tiền của em đều tiêu cho nhà ngoại hết rồi. Nhị nha, sao cô có thể không có tiền chứ? Nghĩ mà xem, bưu kiện của học võ phần lớn đều chui vào túi của cô rồi. Đây là chính miệng cô nói mà. Cha mẹ nuôi cô khôn lớn không dễ dàng gì. Bây giờ cần đến cô rồi. Cô không được vong ơn bội nghĩa đâu. Lần nào em về mà chẳng mua quà, lần nào mà em không đưa tiền cho mẹ chứ? Có đứa cháu nào mà quần áo trên người không? Phải là vải do em bỏ tiền ra mua không? Hai người mượn tiền, có lần nào em không đưa không? Em có thể bòn rút tiền từ tay cha chồng. Điều này em thừa nhận. Nhưng có nhiều tiền đến mấy cũng không chịu nổi cách tiêu xài của mọi người đâu. Bây giờ trên người em thực sự không còn một đồng nào nữa. Tin hay không tùy mọi người thôi. Mọi người bớt lời đi. Nhị nha những năm nay đúng là đã giúp đỡ gia đình không ít. Những chuyện này mẹ đều thấy cả rồi, và cũng ghi tạc vào lòng rồi. Sử Chân Hương nháy mắt với hai cô con dâu, nhắc họ ăn nói phải chú ý một chút, ngỡ đâu đắc tội quá mức. Sau này muốn vòi vĩnh chút lợi lộc cũng khó. Để cả nhà nhị nha cứ ở mãi đây cũng không phải là cách hay. Chú ba sắp rước vợ về nhà rồi, phòng ốc kiểu gì cũng phải dọn dẹp chứ. Bên thông gia không chịu sang đây thì chúng ta tìm tới đó. Con gái của Lưu Lão bên này gả đi không phải để bị bắt nạt đâu. Ông nhà nó ơi, thế này có hợp lẽ không? Con gái hôm đầu về đã nói rồi, nó cũng chẳng chịu ủy khuất gì mấy, chỉ là bị ông thông gia mắng mấy câu thôi. Nhà ai mà cha mẹ chồng không mắng con dâu chứ? Chúng ta cứ rình rang tìm đến tận nơi, người ta lại đàm tiếu cho đấy. Ông nhà nó đừng có quên, tiền nong đều nằm trong tay Tô Đại Cường cả đấy.
Nếu vì chuyện này mà ông ta có định kiến với nhị nha, sau này nhị nha muốn moi từ tay ông ta, một đầu một cắc cũng không dễ đâu. Nhị nha mà không lấy được tiền, lấy gì hiếu kính, đến không lo được nhiều thế đâu. Quan trọng nhất lúc này là có tiền hỏi vợ cho thằng út. Cái lão già Trương Phúc Tăng đó dám đòi tận 100 tệ tiền sính lễ. Nhiều tiền thế này mình đào đâu ra? Hay bà về bên ngoại hỏi thử xem. Lưu lão Pỉ chỉ lo mắng chửi thông ra, tâm địa đen tối, mà quên bẵng mất bản thân. Lúc gả con gái có bộ mặt thế nào, ông lại không biết sao? Bên ngoại tôi còn nghèo hơn cả nhà mình nữa. Thế thì còn nói gì nữa? Cứ làm theo lời tôi đi. Chỉ cần vượt qua được cửa ải trước mắt này. Danh dự cái thá gì chứ? Phi Yến, Kim Chi, trưa nay nấu cơm sớm chút. Ăn xong chúng ta cùng đi đòi công đạo cho nhị nha. Dạ, cha cứ yên tâm đi. Nhà họ Tô hôm nay không cho một lời giải thích. Con sẽ ngồi lì ở đó không đi đâu hết. Cha, mọi người không được làm thế đâu. Nếu mọi người đến nhà con thì danh dự nhà con còn cần không chứ? Cha con sẽ đánh cho con bay màu mất. Ai nói chúng ta đến để gây chuyện? Nhị nha đang giận dỗi. Ở nhà ngoại mà cha anh không tới đón thì để chúng tôi đưa về không được sao? Có mâu thuẫn gì thì chúng ta nói thẳng với nhau. Tôi sẽ bảo nhị nha xin lỗi ông thông gia một tiếng. Chuyện này chẳng phải xong xuôi rồi sao? Lưu lão phê cái lão cần là kết quả. Dù thế nào lão cũng phải gặp Tô Đại Cường trước. Nếu Tô Đại Cường vẫn giống như trước đây, vì cháu nội mà có thể nén giận nhịn nhục, thế thì tôi sẽ cứng rắn một chút. Nếu ông ta cứng rắn thì bảo con gái xin lỗi ông ta, rồi mới đề cập chuyện mượn tiền. Còn về việc tiền này có phải trả hay không? Tiền mượn được bằng thực lực, sao phải trả chứ? Được rồi, ông phải giữ lời đấy nhé. Tuyệt đối đừng có gây gổ đấy. Nếu không sau này ở trong làng con chẳng còn mặt mũi nhìn ai. Anh xem anh nói kia, cha anh đây cũng hơn 50 tuổi rồi. Làm việc chẳng lẽ không biết chừng mực sao? Anh và nhị nhà sau này còn phải sống với nhau. Gây gổ quá khó coi thì chẳng tốt cho ai cả. Sau khi Lưu lão phê dỗ dành được Tô Học Văn vài câu, cả nhà liền kéo nhau đi hết, rầm rộ đi đến Tô gia trại. Học Văn, vào cổng nói với cha anh là chúng tôi tới rồi. Con không đi đâu. Hồi sáng con vừa bị ăn một bạt tai xong. Cha con bây giờ đối với con ác lắm. Bảo Căn, Bảo Trụ, các cháu không phải nhớ ông nội sao? Về đến nhà rồi, mau đi tìm ông nội đi. Ông nội ơi, chúng cháu về rồi. Hai anh em nhỏ đã ở nhà bà ngoại chán chê rồi. Vừa mới được thả xuống đất đã cuống quýt chạy vào nhà. Cha, hình như là Bảo Căn và tiếng của Bảo Trụ, cha nghe thấy rồi. Con lo ăn phần của con đi, ăn xong thì đi học ngay cho cha. Đúng là Bảo Căn và Bảo Trụ về rồi này. Ăn cơm chưa hả? Ăn rồi nhưng chưa no ạ. Mà cháu trai tôi đói đến gầy sọm đi rồi. Theo ông vào nhà ăn cơm nào. Thịt, cháu muốn ăn thịt. Ông nội ơi, mẹ nói cô út là hạng lỗ vốn. Sau này sớm muộn gì cũng phải gả đi thôi. Tốn tiền đi học cũng chỉ lãng phí. Chẳng thà xuống đồng làm việc sớm một chút. Con có thể kiếm thêm được ít lương thực. Nói bậy, sau này còn để ông nghe thấy lời sằng bậy này từ miệng cháu. Xem ông có đánh cháu không? Cô của cháu là con của ông. Trong lòng ông thì cũng giống như cha cháu và chú Hai thôi. Cũng như em gái nhỏ mà thím Hai mới sinh, cũng giống như cháu và Bảo Châu vậy. Ông đều sẽ thương yêu như nhau, hiểu chưa? Cháu mới không giống nó đâu. Lâm Thục Nhã là đại tiểu thư tư bản. Đứa bé cô ta sinh ra cũng chẳng tốt đẹp gì. Sau này cháu và em trai không chơi với nó, ông cũng không được thích nó. Lửa giận trong lòng Tô Đại Cường bốc ngùn ngụt. Khỏi phải nói đây chắc chắn là do mẹ nó dạy. Ông túm lấy đứa cháu đích tôn, tét vào mông nó mấy cái. Đừng khóc, nghĩ xem tại sao ông lại đánh cháu. Nghĩ thông rồi tối nay ông hầm canh gà cho uống. Ông nội, cháu không nghĩ ra được. Cháu có biết đổ lỗ vốn nghĩa là gì không? Dạ không biết. Đổ lỗ vốn là một cách gọi cực kỳ nhục mạ, là lời mắng nhức người khác, chưa nói đến người nhà mình. Dù là gọi một người lạ như thế, cũng là biểu hiện của việc cực kỳ thiếu giáo dục. Cháu và em trai cháu gần như đều lớn lên trên lưng cô cháu đấy. Vừa tan học là cô lại kèm các cháu học bài. Đến thời gian vui chơi cũng chẳng còn nữa. Cô đối với cháu có tốt không? Cháu thấy mắng cô như vậy có đúng không? Dạ không đúng, cô đối với cháu rất tốt. Cháu không được mắng cô, mẹ cháu cũng không được. Bảo Căn thật ngoan, không hổ là cháu đích tôn của ông. Lưu Quyên sau khi dỗ nữ nữ ngủ, từ phòng phía tây đi vào phòng chính. Bảo Căn và Bảo Châu về. Rồi hả anh rể? Bên ngoài sao mà ồn ào thế? Đừng quản bọn họ, em mau ăn cơm đi. Không ăn là mì trường hết cả lên đấy. Người phụ nữ bị cha chồng đuổi về nhà mẹ đẻ,
Mà cha ruột cô ta sau khi biết chuyện không những không giận, ngược lại còn đích thân đưa con gái về nhà chồng để xin lỗi thông gia. Thế nhưng ngay khi họ vừa đến cửa thì lại xảy ra tranh cãi với dân làng đang xen náo nhiệt. Họ đang làm cái gì thế nhỉ? Cả một gia đình hung hổ kéo đến làm môn thần cho chú Đại Cường à? Đến rồi thì thấy chột dạ rồi chứ gì. Lưu Nhị Nha vừa lười vừa ham ăn, lại còn ngang ngược bướng bỉnh. Phụ nữ trong thôn hầu như ai cũng từng cãi nhau với cô ta. Họ có tư cách gì mà đối mặt với anh Đại Cường chứ? Tô Học Văn, anh dẫn cả nhà vợ đến đây không phải định gây chuyện đấy chứ? Rốt cuộc có vào hay không? Không vào thì tôi về nhà ăn cơm đây. Đúng thế, chiều còn phải đi làm nữa. Chúng tôi không rảnh ở đây dây dưa với các người đâu. Tôi mời các người đến chắc. Chúng tôi có vào hay không liên quan gì đến các người. Bản thân thì chẳng ra gì, lại còn bày đặt nói tôi thối tha, bảo tôi lười biếng ham ăn. Tôi ăn cơm nhà các người à? Tôi có cậu em chồng giỏi giang, tôi có vốn để mà lời đấy. Các người ghen tị à? Cô cũng biết là nhờ em chồng kiếm được tiền cơ à? Thế mà cô còn đi khắp nơi nói xấu vợ người ta. Người ta bảo ăn của người ta thì phải nể mặt người ta. Chưa thấy ai mặt dày như cô luôn ấy. Gặp phải lại con dâu như cô, đúng là chú Đại Cường kiếp trước tạo nghiệp mà. Cũng tại chị dâu Lưu Mai ra đi sớm, chứ nếu còn mẹ chồng ở trên, xem cô ta còn dám kiêu ngạo thế không. Anh rể, em nghe như tiếng của Nhị Nha. Hình như là đang cãi nhau rồi. Chúng ta ra xem thử đi. Nếu không phải ở ngay cổng nhà mình, tôi thật sự chẳng muốn quan tâm cô ta. Cái loại này thì em không biết đâu. Mấy bà già ở Tô Trại hầu như ai cũng từng cãi nhau với nó. Với cái tính nết đó của nó, đi đường mà thấy một con chó, nó cũng phải lại gần gây sự vài câu mới chịu được. Đừng cái nữa, chú Đại Cường ra rồi kìa. Thông gia đến rồi đấy à? Sao không vào trong đi? Ông thông gia ai phong quá nhỉ? Hai anh em Bảo Căn, Bảo Châu gọi mãi mà chẳng thấy ông ra. Ông thông gia, ông trách lầm tôi rồi. Thằng Bảo Căn với Bảo Châu chẳng hề đả động gì đến việc các người tới cả. Tôi cứ tưởng chỉ có vợ chồng tụi nó dắt con cái về thôi. Đừng đứng đây nữa, mau vào nhà đi. Tô Đại Cường thực sự không có ý định cố tình bỏ mặc họ. Ông ấy thật sự không biết cả nhà Lưu lão thí sẽ tới đây. Cũng chẳng giống như muốn gây sự cãi nhau. Giải tán hết đi, đứng đây hóng hớt nửa ngày trời, còn cãi nhau một trận với Lưu Nhị Nhà nữa. Thật xui xẻo, đám xã viên này rảnh quá, không có trò hay để xem, nên thất vọng tản ra hết. Cuộc sống của ông thông gia khá khẩm quá nhỉ. Con gái tôi chịu uất ức phải về nhà mẹ đẻ, mà ông ở nhà thì nào mì trắng, nào là thịt. Ông thông gia, cô này là ai thế? Trông hơi lạ mặt. Bà thông gia, tôi là tiểu dì của Học Văn, lúc đám cưới, rồi cả khi có Bảo Căn, Bảo Châu. Hồi nhỏ chúng ta đều đã gặp nhau rồi mà. Sao chị lại ở đây? Chị đang chất vấn ai đấy? Tiểu Quyên, là tôi đặc biệt mời đến để chăm sóc mẹ con Thục Nhã. Cô ấy là bề trên của con ăn nói với người lớn như thế đấy hả? Ông thông gia, sẵn có ông ở đây, tôi lại muốn hỏi ông xem, nhà họ Lưu các người ngày thường dạy con gái như thế nào? Nhị Nha, đừng có hỗn láo, nói chuyện với người lớn phải khách khí. Ông thông gia bớt giận. Nhị Nha bị tôi và mẹ nó chiều hư rồi. Dì nó à, con bé không biết ăn nói. Tôi thay mặt nó xin lỗi cô. Lưu lão thí thầm nhắc nhở mục đích mình đến đây. Lão đến đây để vay tiền, chứ không phải đến để cãi lộn. Mấy cái này đã thấm tháp gì, mấy lời khó nghe hơn cô ta còn nói với tôi rồi. Lưu Nhị Nha, xin lỗi tiểu dì ngay. Sau này còn dám ăn nói không suy nghĩ. Xem tôi xử cô thế nào. Tiểu dì, con xin lỗi. Tôi là bề trên, không chấp nhận với cô đâu. Mọi người cứ nói chuyện đi, con đi rửa bát đĩa đây. Ông thông gia, cuộc sống nhà ông đứng đâu cả cái công xã này rồi. Đây là gà rừng phải không? Chỉ là gà rừng thôi. Ông nội bảo tối nay sẽ cho cháu và em hầm canh gà để uống, đúng là may mắn. Lúc vào rừng hái nấm nhặt được đấy. Ông thông gia thật có phúc. Con cái hiếu thảo lại còn giỏi giang. Vào rừng hái nấm thôi cũng nhặt được gà rừng. Nhà ông sống sung túc thật đấy. Không như nhà tôi, cái ăn cái mặc đều là vấn đề. Lưu lão thí bắt đầu than nghèo kể khổ để làm tiền đề cho việc mở miệng mượn tiền. Giờ có phải năm 58 nữa đâu. Thời buổi này tốt rồi, chỉ cần chăm chỉ làm lụng, kiểu gì cũng đủ ăn thôi. Nói đến khổ, những năm trước tôi còn khổ hơn ông nhiều. Hồi mẹ bọn trẻ ra đi, Học Văn lớn nhất cũng mới 17 tuổi, Học Võ 5 tuổi dưới, cái tuổi ăn thùng nồi trôi bát. Hai đứa nó lúc ấy làm chẳng được bao nhiêu, mà lại là lúc đang sức ăn sức lớn, thêm cả đứa con gái út chưa đầy 3 tuổi nữa. Lúc đó mới gọi là khổ. Nhưng dù có khổ đến mấy, thì cuộc sống vẫn phải tiếp diễn thôi. Tôi vừa làm cha vừa làm mẹ, nuôi nấng mấy đứa trẻ khôn lớn, lại xây nhà mới, cưới vợ cho Học Văn. Là do ông thông gia giỏi giang. Học Võ cũng rất có chí khí, bây giờ coi như khổ tận cam lai rồi.
Ông thông gia, nhị nha mấy hôm trước khóc lóc chạy về nhà ngoại. Hỏi nó có chuyện gì nó cũng không nói. Có phải nó làm sai chuyện gì không? Tôi thì không lo cho nhị nha. Chỉ sợ làm hai đứa nhỏ sợ hãi thôi. Nó không nói là vì sao à? Đổi lại là tôi cũng chẳng còn mặt mũi nào mà nói. Lúc nó mới gả sang đây, mặt vàng võ gầy nhom, làm việc cũng siêng năng, nhìn là biết người chịu thương chịu khó. Lúc đó tôi vô cùng hài lòng. Sau này học võ được thăng chức, cũng có dư giả, nay đã giúp đỡ gia đình nhiều rồi, cũng khiến tâm địa nhị nha lớn dần. Những năm qua cô ta mang bao nhiêu đồ về nhà ngoại, gửi bao nhiêu tiền và phiếu, chắc là ông bà thông gia cũng tự hiểu rõ. Cô ta có thể chiếm chút lợi, nhưng không thể không biết ơn, không thể coi mọi thứ là lẽ đương nhiên. Cô ta và lũ trẻ đã tiêu tốn của học võ rất nhiều, nay vợ học võ sinh con. Chẳng lẽ cô ta không nên giúp một tay sao? Nhưng cô ta đã làm gì? Mượn mấy cái tả lót cũng không cho mượn. Mấy năm nay cô ta đã tiêu bao nhiêu của học võ? Phiếu vải, số vải mua về có thể quần mấy tầng cho hai vợ chồng họ. Đã lời biếng ăn sẵn thế này, lại còn gian manh xảo trá, suốt ngày chỉ muốn chiếm lợi. Đồ ăn cháo đá bát không muốn bỏ ra chút công sức nào, chẳng lẽ không đáng bị mắng sao? Nếu các ông thấy con gái nhà họ Lưu các ông chịu ấm ức ở nhà chúng tôi, vậy thì đem nó về đi. Cái miếu nhà họ Tô chúng tôi nhỏ quá, không chứa nổi vị đại thần này đâu. Thông gia, là do tôi không dạy bảo tốt. Anh à, anh bớt giận đi, đừng chấp nhặt với con trẻ. Sau này nó mà không chịu làm việc, còn gian manh xảo trá, thì anh cứ bỏ đói nó đi. Cứ bỏ đói vài ngày là nó ngoan ngay thôi. Vừa nghe Tô Đại Cường có ý định trả hàng, Lưu Lão Bích liền hoảng hốt ngay. Sau này đừng hờ chút là chạy về nhà ngoại. Mày có phải tiểu thư lá ngọc cành vàng gì đâu, cha chồng còn không được nói mày vài câu à? Mày cứ tự chuốc lấy đi, tao thấy là do mày sướng quá hóa rồi. Sao tao lại đẻ ra cái hạng như mày không biết? Thông gia, tôi cũng nghe nhị nhà nói rồi, nhà ông cậu út sắp lấy vợ, ngày lành cũng định rồi. Đang thiếu phiếu vải, chúng ta là thông gia với nhau mà. Chuyện này tôi vẫn luôn để ở trong lòng. Cứ nghĩ hôm nay đồ của học võ gửi về, dù thế nào tôi cũng phải giúp một tay. Ai mà ngờ nhị nha đến cái tà cũng chẳng muốn nhìn. Tem vải là do học võ kiếm được, tôi không thể để con cái nó ngủ trong đống ấy tắc được. Thật sự là hết cách, nên tôi đã dùng hết đống tem vải đó rồi, mua mấy thước vải bông làm tã cho đứa nhỏ. Mọi người nhìn cái đang phơi ngoài sân kìa, Lưu nhị nha. Đầu óc cô chứa cái gì thế hả? Nhị nha, tôi thật sự không biết phải nói cô thế nào nữa. Nếu con trai tôi mà giỏi giang như Tô học võ, thì tôi đã cung phụng vợ con nó như ba hoàng rồi. Đúng là sướng mà không biết đường sướng. Cuộc sống thoải mái như thế này, cô còn cái gì không hài lòng nữa hả? Không phải như thế đâu. Minh Sa là cha chồng ghét Lâm Thục Nhã, coi thường xuất thân của cô ta. Con làm vậy đều là để lấy lòng cha chồng mà. Mọi người nhìn xem, đến giờ cô ta vẫn chưa nhận ra sai lầm của mình đâu. Trước đây tôi không tán thành học võ cưới nó, đó là sự thật. Nhưng đó là vì sợ xuất thân của nó ảnh hưởng đến tương lai của học võ. Sau đó sự thật đã chứng minh, báo cáo kết hôn của học võ đã được quân đội phê duyệt, chẳng có bất kỳ ảnh hưởng nào đến nó cả. Không phải nó vẫn lên làm đại đội trưởng đó sao? Cô lúc nào cũng nhắm vào nó, hở ra là soi mói bắt lỗi. Cho dù là vì ghen ăn tức ở, hay đơn giản là vì bản tính xấu xa, thì đó đều là vấn đề của cô. Sao cô có thể nói là để chiều lòng hay lấy lòng tôi chứ? Ông thông gia, ông mang con gái ông về đi. Cô ta không chỉ đơn giản là lời làm hàm ăn, đanh đá chua ngoa, mà còn là kẻ gây họa cho cả nhà này. Ông thông gia, nhị nha chúng tôi đưa đến trả đây. Sau này nếu nó còn dám bất kính với ông, hoặc không chịu làm nụng hẳn hoi, ông cứ đánh cứ mắng tùy ý, chúng tôi tuyệt đối không có ý kiến gì. Người nhà họ Lưu hừng hực khí thế mà đến, lại ủ rũ cúi đầu mà về. Lưu Lão Tý cả đời này chưa bao giờ uất ức như vậy. Tô Đại Cường ở ngay trước mặt thông gia Lưu Lão Tý, mắng xối xả con dâu cả là kẻ ăn cháo đá bát. Mà lão phế không những không giận, còn giúp Tô Đại Cường dạy dỗ chính con gái ruột của mình, chỉ vì con trai lão phế sắp kết hôn, muốn hỏi mượn Tô Đại Cường tiền cưới vợ cho con. Nhưng không ngờ tiền thì không mượn được, còn bị Tô Đại Cường mỉa mai cho một trận. Trên đường đi bộ về nhà, lão phế lại nảy ra ý đồ xấu. Cha à, sau này nhà mình chắc không trông mong gì được ở nhị nha nữa rồi. Cũng không thể nói thế được, dù sao nó cũng sinh cho nhà họ Tô hai đứa cháu trai. Chỉ cần giờ nó ngoan ngoãn vài ngày, đợi Tô Đại Cường nguôi giận, nó vẫn là dâu trưởng có uy tín nhất nhà họ Tô. Đồ nhà họ Tô chẳng lẽ không cho hai đứa cháu sao? Đại trượng phu phải biết nhu biết cương. Hôm nay ông ta khủng núm hạ mình trước Tô Đại Cường, là để sau này có thể tiếp tục kiếm thêm nhiều lợi lộc từ nhà họ Tô. Cha không thấy gì của Tô Học Văn ở đó sao? Thấy rồi, chồng cũng xinh xắn đấy, vợ của Tô Học Võ đang ở cữ.
Nhị nha lại về nhà ngoại rồi. Tô Đại Cường là bố chồng, chăm sóc cũng không tiện. Mời Di của bọn trẻ qua chăm vài ngày. Cũng là hợp tình hợp lý. Cha nghĩ đơn giản quá rồi. Nói sao đây? Chẳng lẽ trong đó con uẩn khúc gì mà cha không biết sao? Cha, con đoán không chỉ đơn giản là chăm bà đẻ đâu. Di của Tô Học Văn rất có thể sẽ ở lại luôn không đi nữa. 2 năm trước nhị nha còn nói với con chuyện này. Di của Tô Học Văn không sinh nở được, nên bị nhà chồng đuổi đi rồi. Giờ đang ở nhà đẻ. Nếu trên đầu nhị nha tự dưng có thêm mẹ chồng, sau này cuộc sống sẽ chẳng còn dễ chịu nữa. Nên mới kéo Tô Học Văn kiên quyết phản đối. Còn mắng cho Lưu Quyên một trận. Chuyện này cũng vì thế mà trôi vào quên lãng. Chị dâu nói vậy em cũng nhớ ra rồi. Hình như đúng là có chuyện đó. Nhị nha trước đây có kể qua, một người phụ nữ trẻ đẹp nón nà thế kia, lão gả chồng Thiến Tô Đại Cường đó sao mà không mê mệt cho được. Biết đâu chừng họ đã lăn giường với nhau rồi. Anh à, chuyện này tuyệt đối không thể để họ thành công được. Tô Đại Cường đã mất. Vợ mấy năm rồi, chưa được nếm mùi mặn nồng. Con tiểu yêu Lưu Quyên đó lại trẻ trung mơn mởn như vậy. Tô Đại Cường chắc chắn sẽ bị hấp hồn cho xem. Nếu Lưu Quyên mà chính thức bước chân vào cửa, Tô Đại Cường nhất định sẽ để cô ta quản tiền. Lúc đó nhị nha lấy gì mà lén đem về bên này nữa. Đừng có cuống. Để tôi nghĩ cách xem sao. Tô Đại Cường vẫn còn đang lúc giận dữ. Hôm nay chắc chắn không thể đến gây sự nữa. Nếu không nhị nha mà bị đuổi đi thật thì phiền phức to. Phi Yến, Kim Chi, ngày mai hai chị em dâu tụi mày lại lén sang một chuyến. Nhắn cho nhị nha mấy câu, bảo nó đi đồn trong thôn là cha chồng nó với. Em vợ có quan hệ mập mờ, câu dẫn lăng nhăng với nhau, để ông ta không còn mặt mũi nào nhìn ai trong thôn nữa. Biết đâu còn bị đại đội bắt đi giáo huấn ấy chứ. Như vậy thì Lưu Quyên chắc chắn không còn mặt mũi ở lại nhà họ Tô. Đến lúc đó, nhị nha lại thể hiện cho tốt trước mặt Tô Đại Cường. Tiền của Tô Đại Cường không đưa cho nó thì đưa cho ai? Cha đúng là thâm thật đấy. Một mũi tên trúng 2 đích. Vẫn là ông nhà mình cao tay. Nhưng lão ta dám xưng xỉa với chúng ta, bày đặt ai phong bắt chúng ta phải nói lời tốt đẹp, đến ngụm nước cũng chẳng cho chúng ta uống. Cha cứ yên tâm đi. Chuyện này hai đứa con nhất định sẽ lo liệu êm xuôi. Chiều muộn lúc mặt trời xẻ bóng, Tô Đại Cường vừa thay đồ định đi ra ngoài. Lưu nhị nhà khép nép tìm đến cha chồng Tô Đại Cường. Huyền sắp tan học rồi, cũng nên nấu cơm tối rồi cha nhỉ. Cha muốn ăn gì để con đi nấu, đến làm cơm không cần chị. Tôi không muốn ăn bữa cơm mà cũng chẳng yên ổn. Lại còn phải nghe chị nói giọng mỉa mai ở đó. Trước kia đều là con sai, sau này con không dám nữa đâu. Tôi nói chưa đủ rõ sao? Có gì của chị làm cơm rồi, không cần đến chị. Hôm nay thì bỏ qua. Từ ngày mai hai vợ chồng anh chị phải làm việc cho hẳn hoi. Tô Học Văn phải làm đủ điểm công. Chị một ngày phải kiếm đủ 8 điểm. Thiếu 1 điểm là đừng hòng có cơm ăn. Cha chồng, ngày mai con nhất định sẽ đi làm chăm chỉ. Ta làm xong cũng chẳng ngại nấu cơm. Con dâu nhà nào mà chẳng từng như vậy. Trước đây là do con không biết điều. Hộ khẩu và định mức lương thực của dì út là ở thôn Lưu Gia. Dì ấy cũng phải đi làm mới có cái ăn. Cứ ở đây chăm sóc Thục Nhã mãi không tiện đâu. Cha cứ yên tâm đi. Cho dù dì út có về rồi, con cũng có thể chăm sóc tốt cho thì mấy. Dẹp ngay mấy cái tính toán nhỏ nhen đó đi. Có gì không hiểu thì về phòng mà hỏi chồng chị. Con biết rồi. Tôi đến. Tô Đại Cường không hề nuốt lời. 2 con gà rừng, đủ loại nấm rừng hầm thành một nồi canh gà lớn. Quanh nồi gang còn dán thêm một vòng bánh ngô. Ông nội ơi, thịt hầm xong chưa ạ? Cháu muốn ăn, đợi một lát. Đợi cô của các cháu về rồi hãy ăn. Cháu không chịu đâu, cháu đói rồi. Cháu muốn ăn thịt ngay bây giờ. Ta đã bảo phải đợi cô về mới được ăn. Các cháu không nghe hiểu tiếng người à? Chờ không được thì về nhà ngoại mà gặm bánh ngô khô đi. Ông nội xấu xa, không cho cháu ăn thịt. Sau này tụi cháu không thèm thân với ông nữa. Tụi cháu sẽ mách mẹ cho coi. Nói xong liền khóc lóc chạy đến chỗ Lưu nhị nhà mách lèo. Con nghịch một lát, chắc chắn là đang đói thật rồi. Anh đi nói với cha một tiếng đi. Chúng ta có thể đợi Uyển Uyển đi học về, nhưng cứ để hai đứa nhỏ ăn trước đi. Lời anh nói chưa chắc đã có tác dụng đâu. Tô Học Văn do dự một lát, vẫn tiến lại gần chỗ Tô Đại Cường. Cha, câm mồm, nếu không muốn ở cái nhà này nữa thì dắt vợ con cút về thôn Tôn Lưu đi. Cha. Hai đứa nhỏ không biết điều làm cha giận rồi. Là do chúng con dạy bảo không nghiêm. Con đến để xin lỗi cha. Tô Học Văn vội vàng đổi giọng. Vừa một cái liền lẻn về lại phòng đông. Anh rể, hay là em vào phòng Tây ăn nhé.
Sao vậy? Níu nữ tỉnh rồi à? Tôi có nghe thấy tiếng con bé khóc đâu. Chưa tỉnh ạ. Em sợ ngồi ăn chung thì vợ chồng Học Văn thấy khó xử. Bản thân em cũng thấy gượng gạo. Cô cứ ở ngay nhà chính mà ăn. Có tránh thì cũng là bọn trẻ phải tránh. Em cứ trốn trong gian tay may áo bông. Tôi thì không thể cứ vô cớ lượn lờ ở phòng con dâu được. Cả buổi chiều không gặp tôi nhớ em rồi. Chẳng đứng đắn gì cả. Cũng không sợ Uyển Uyển thấy. Nghe vậy liền bưng cơm vào nhà chính. Tô Đại Cường và Tô Uyển Uyển cũng ngồi xuống. Sau khi Lưu Quyên vào nhà chính, gia đình ba người bắt đầu dùng bữa. Cô đã về rồi kìa. Sao chúng ta còn chưa ra ngoài ăn cơm? Con muốn ăn thịt. Ra ngoài ăn cơm thôi. Sắc mặt Tô Học Văn nặng nề, bước ra khỏi phòng trước tiên, như một phạm nhân sắp đối mặt với sự phán xét. Anh ta rất mong có ai đó gọi mình một tiếng lúc ăn cơm. Tiếc là chẳng đợi được. Qua đây ăn cơm đi, từ mai lương thực của các anh chị thì tự đi mà kiếm. Học Văn phải đảm bảo đủ công điểm, nhị nha. Phải trên 8 công điểm mới có cơm ăn. Ở nhà nhạc phụ gặm bánh ngô mấy ngày. Trong bụng chẳng còn tí mỡ mằng nào rồi. Tô Học Văn ăn xong bát đầu tiên như vũ bão. Cha, trong nồi còn không à? Hết rồi, chẳng làm cái tích sự gì. Mà anh còn định ăn bao nhiêu nữa? Ăn xong thì ngủ sớm đi, ngủ rồi là hết đói ngay. Tô Đại Cường chẳng rảnh mà tiếp lời bọn họ, chỉ lo cúi đầu cắm cúi ăn cơm. Sau khi trọng sinh, ông ấy đối với thức ăn nhất là thịt, sự khao khát ngày càng mãnh liệt. Vị giác ngày càng tốt, sức lực cũng ngày một lớn hơn. Cái này cũng ăn khỏe quá rồi. Vợ chồng Tô Học Văn nhìn mà há hốc mồm. Sau khi ăn cơm xong trở về gian nhà phía đông, Lưu Nhị Nha chẳng thèm ngó ngàng hai đứa con trai, một mình ngồi hậm hực. Từng ấy tuổi rồi mà chẳng sợ ăn đến mức đăng xuất à? Cô nhỏ tiếng chút đi. Muốn bị ăn đòn thì đừng có lôi tôi vào. Hôm nay cha tôi đã nói rồi đấy. Con dám bất kính với cha tôi lần nữa, ông ấy có tác động vật lý cho cô bay màu thì cha cô cũng chẳng nói gì. Tôi biết rồi, chúng ta đóng cửa bảo nhau, sao ông ấy nghe thấy được? Đưa con đi ngủ sớm đi, mai còn phải đi làm việc đấy. Không là phải nhịn đói đấy. Sáng ngày hôm sau, trời còn chưa sáng hẳn, Lưu Quyên từ phòng Tây dậy nấu cơm. Thấy trong bếp đã có một bóng người đang bận. Rộn, là Nhị Nha. Dậy sớm thế con. Hôm qua con đã hứa với cha chồng rồi, sau này sẽ chăm chỉ làm lụng. Con phải chăm sóc tốt cho em dâu đang ở cữ nữa. Mấy ngày trước là do con không hiểu chuyện, tự ái bỏ về nhà ngoại làm phiền tiểu gì rồi. Giọng điệu của Lưu Nhị Nha rất khách sáo, nhưng mỗi câu đều đầy ẩn ý. Nói vậy thì khách sáo quá rồi. Trong lòng gì? Học Văn và Học Võ cũng như con ruột của dì vậy. Vợ Học Võ sinh con, dì chăm sóc là việc nên làm. Đừng nói là Thục Nhã, ngay cả con nếu sinh thêm đứa nữa, chỉ cần là dì cũng sẽ tới chăm sóc con. Cảm ơn lòng tốt của tiểu dì. Tuy con không có mẹ chồng, nhưng con có mẹ đẻ và chị dâu rồi. Con chẳng dám làm phiền gì đâu. Cha chồng con đang cảnh gà trống, dì lại không có người đàn ông bên cạnh. Lâu dần con sợ người ta lại lời ra tiếng vào. Chúng ta đều độc thân, cho dù chúng ta có đến với nhau thì người khác cũng chẳng nói được gì đâu nhỉ. Con tiếp tục nấu cơm đi. Dì đi xem mẹ con Thục Nhã dậy chưa. Lưu Nhị Nha vẫn là Lưu Nhị Nha đó, chẳng thay đổi chút nào. Sự ngoan ngoãn hôm qua cũng chỉ vì anh rể đột nhiên trở nên cứng rắn nên mới giả vờ thôi. Mình còn muốn cải thiện mối quan hệ, giờ nghĩ lại đúng là ngây thơ.